Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình mời các bạn đi quay về tuổi thơ nha, với món bánh quay chèo đường, giòn giòn dẻo dẻo thơm thơm, được áo ở bên ngoài một lớp đường ngọt ngào nè, ăn rất là ngon luôn và để sang ngày vẫn ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 150g bột mì. Thì bột mì hay là bột mì ba dụng gì cũng được luôn. Mình dùng cái loại bột mì này, bánh nó sẽ giòn và nó mềm xốp. Và 120g bột nếp, thêm 30g bột gạo, hai loại này là 150g lạng chén á. Kết hợp với một chút muối nha. Và bây giờ pha bột nè, các bạn sẽ cho lần lượt 120g bột nếp, 30g bột gạo, 150g bột mì, chút muối. Rồi mình sẽ trộn đều sơ cái cho nó thật đều đi. Rồi chút nữa mình sẽ cho nước vô sau. Cái lượng nước mình dùng là 250 cho đến 300ml nước nóng nha. Nước nóng khoảng 70 đến 80 độ chứ không cần phải sôi đâu. Tại vì mình trộn cho bột của mình nó đừng có bị chảy đó. Bột nếp thì mình dùng nước ấm nóng. Còn như bột năng thì các bạn phải dùng hoàn toàn bằng nước sôi, nó mới không có bị chảy bột. Trộn đều cho nó quyện xong rồi. Nó quyện hết thì mình không có thấy bột khô nữa vậy nè. Nó phải phủ đều phần nước thì nó mới vừa ha. Rồi tiếp theo mình cho vào trong này 2 muỗng canh dầu ăn. Sẽ trộn thêm một lần nữa rồi các bạn dùng tay mình nhồi. Bột này mình sẽ nhồi cho thật là kỹ nha, để cho nó quyện lại thành một khối. Lúc này thì mình thấy nó vẫn ấm ấm nên là mình nhồi nó cũng dễ lắm. Mình kết hợp cái món bánh này là 3 loại bột sẽ giúp cho bánh của mình nó có độ giòn dẻo, nhưng mà nó không có bị mềm quá, nó cũng không cứng nữa. Mình sẽ cho lên trên cái mặt phẳng một ít bột khô. Bột khô này thì các bạn dùng loại nào cũng được hết. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái cục bột. Bột mà đã nhồi với nước ấm nó sẽ không có chảy, nên là các bạn tạo hình nó cũng dễ. Mình lăn lăn lại cho nó tròn tròn nha. Rồi các bạn sẽ giống như mình làm bính vậy đó, cho nó chéo qua chéo lại để cái bánh của mình nó nhìn nó đẹp. Một cái loại bánh này là mình làm đơn giản chỉ với bột thôi mà ăn ngon lắm, không có cần dùng trứng hay là mình dùng thêm bơ gì đâu mà nó vẫn thơm ngon. Rồi ha, mình cũng lăn lăn ra cho nó dài dài ra. Tạo hình càng dài thì cái bánh nó càng dễ thương. Các bạn cứ xoắn lại mình tạo hình ra, nhớ phủ thêm chút xíu bột nha, để mình sắp qua bên cho nó đừng có bị dính. Giống y như là mình làm cái bánh cháo quẩy vậy đó, cũng làm theo cái phần bột nó dài dài, nhưng mà bánh này không có cầu kỳ như bánh cháo quẩy. Cháo quẩy thì các bạn phải cắt bột ra. Đó, mình làm tổng cộng được bao nhiêu đây bánh nè. Mỗi một cái bánh nhớ phủ thêm bột để cho cái sợi này nó sẽ không có bị dính và nó tách rời khi mình chiên. Dầu đang nóng sôi thì các bạn cứ thả vô mình chiên ở mức lửa trung bình nha, đừng có chiên lửa cao quá, chút nó nở phình ra không có đẹp đâu. Hồi nãy là mình đã làm bột với nước nóng, là bột nó cũng đã nở sẵn, nên là các bạn chiên ở lửa thấp vừa vừa. Khi mà dầu nó đang nóng vậy nè, thả vô mình chiên từ từ thôi, đừng có chiên nhiều quá mình trở về không kịp thì nó dễ nở phình lắm. Và cái cách làm này mình đã pha thêm bột mì, nó cũng đã giảm để cái độ nở cho bánh rồi. Còn các bạn dùng hoàn toàn bằng bột nếp với bột gạo là bánh sẽ bị nở. Nếu mà chiên không cẩn thận là nó nở phình ra luôn. Mình thấy nó vàng thì bắt đầu mình sẽ trở về từ từ nha. Chiên thêm chút xíu nữa để cho bánh của mình nó vàng, nó chín đều. Nó cũng nở nè, nhưng mà cái độ nở nó vừa vừa chứ không phải nó phình ra. Bánh này mình chiên cũng phải cẩn thận, giống như là bánh cam. Bánh cam mình chiên cũng phải chiên cẩn thận với lửa vừa. Lúc này thì mình thấy bắt đầu nó cứng, bánh nó giòn rồi, có thể tăng lửa để cho nó nhanh vàng. Xay đều một cái ha. Mình để cho nó ít ít vậy nè. Khi mà xay nó dễ hơn, nó không có bị đặc nhiều quá, cái xay nó khó. Bánh vàng vừa mắt thì các bạn vớt nó lên và nhớ để lửa cao. Vớt lên để bánh nó không có bị hút dầu. Để qua bên vậy nè cho nó ráo dầu.
Thì mình chiên hết luôn, sau đó thì các bạn hãy cho đường vô ha, mình phủ đường lên ở bên trên là nó ngon. Rồi bây giờ sẽ cho 100g đường vào trong chảo. Tiếp theo là chút xíu muối để cái vị nó đậm đà, chút xíu vani nữa ha, bánh nó sẽ thơm ngon. Nước thì các bạn cho vào một ít thôi, đừng có cho nhiều quá nó lâu quá, cho chút xíu thôi để đường nó nhanh được. Mình thắng đường vậy nè, nó phải sệt sệt, cho nước nhiều quá thì mình nấu nó hơi lâu, nó bốc hơi á. Nấu đến khi nào mà những cái bong bóng này nó nổi lên nhiều. Đó, vậy là được rồi đó, đường nó tan ra hết rồi, bong bóng nó lên sủi nhiều vậy nè. Cho hết phần bánh vô, mình để mức lửa vừa thôi, mình xóc trộn trộn đó, cho phần đường nó bám ở bên ngoài, nó kết tinh á, nó sẽ bám chặt, giống như là mình làm mứt vậy đó các bạn. Nó cũng phải kết tinh đường ở bên ngoài để nó bám chặt, nó khô lại. Xóc chút xíu đừng để lửa lớn nha, đường nó khét á, để lửa vừa vừa thôi. Thích cho mè thì cho thêm chút xíu mè rang sẵn, còn cái bánh này thì không cần phải có mè đâu, tại mình thích thơm thơm nên mình cho thêm chút mè đó. Xóc chút xíu thì mình thấy đường nó đã bám hết vào trong bánh, vậy là được rồi nha. Mình dùng chảo chống dính nên nó không có khét đâu, và nó bám hết cái phần đường luôn, không có bị dính đường vào chảo. Bánh đã sẵn sàng, một món bánh quay chèo tuổi thơ, chỉ đơn giản là bột và đường mà ăn ngon lắm. Hồi nhỏ là mình rất là mê cái món bánh này các bạn, ăn một hơi một dĩa luôn á. Ngon mà dễ làm, không có khó ha. Hồi còn nhỏ thì đâu có biết làm sao, nên là học hỏi và đã biết làm rồi thì nên muốn chia sẻ đến các bạn, ai mà chưa từng biết làm cũng sẽ làm được cái món bánh ngon, thưởng thức. Bánh này thì bây giờ cũng ít người bán lại lắm, hồi đó thì nhiều người bán, còn bây giờ có rất là nhiều các loại bánh, cho nên nó là người bán cũng có nhiều sự lựa chọn để bán, cho nên là món bánh này bây giờ hiếm gặp lắm, những cái chợ quê mới có. Đây, bên trong dẻo nè, bên ngoài thì giòn, vẫn còn nóng nóng, bên trong dẻo mềm ngon quá chừng luôn ha. Có phủ thêm chút xíu mè nó bám vào đường nhìn cũng hấp dẫn nữa. Ngọt ngọt, giòn giòn, dẻo dẻo, thơm thơm, thơm cái mùi vani các bạn nữa. Làm bánh này thì nhà có trẻ nhỏ thì mê khỏi chê luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 300g bột mì đa dụng hay là 2 chén á. Bên đây là mình có 2 củ khoai tây này là mình đã hấp chín rồi nè. Hấp chút xíu là nó chín mềm mà. Các bạn sắc nhỏ nhỏ mình hấp nó cũng nhanh chín dữ lắm. Tiếp theo là mình có mè trắng ha, thêm tí xíu muối nữa nè. Bên đây là 100g đường. Rồi sẽ tán mịn cái phần khoai tây ra. Khoai tây này các bạn làm cho nó nhanh nhanh tay tại vì nó còn nóng thì mình tán nó dễ lắm. Khoai tây thì nó có tinh bột nhiều, kết hợp ở trong cái phần bột mì nữa, nó tạo thêm cái độ giòn xốp và mình ăn vào nó cũng béo béo ngon nữa. Khoai tây thì mình thấy ngon hơn so với khoai lang. Rồi bây giờ tán nó mịn xong rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho đường vô luôn ha. Cho hết 100g đường là khoảng 5 muỗng. Thêm muối vô luôn nè. Trộn đều lên cái khoai nó còn đang ấm nóng mình trộn nhanh tay thì đường nó sẽ tan. Có đường vô thì cái bánh của mình nó ngọt ngọt, nhưng mà cái lượng đường này mình cho không có nhiều đâu nên là ngọt vừa. Rồi bây giờ đường nó cũng tan hết rồi nè, nó quyện đều vào trong khoai rồi đó. Thì mình thấy khoai nó hơi mềm ra một chút. Các bạn sẽ cho cái phần bột mì vô. Bột mì đa dụng hay là bột mì ngang cũng được, thì có bột mì nào các bạn dùng bột mì đó ha. Cái loại đa dụng thì mình thấy nó thông dụng hơn nên là dễ mua, còn bột mì ngang thì các bạn mua lẻ theo ký ngoài chợ cũng có nữa. Trộn đều. Bột mì thì mình thấy kết hợp mình chiên lên nó sẽ giòn. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào đây khoảng 200ml nước, nhưng mà các bạn cho vô từ từ thôi, tại vì cái khoai mà các bạn hấp lên có khi nó còn ướt và nó có khi nó khô, nên là mình cho từ từ. Cái lượng nước cũng không có chính xác lắm đâu. Còn mà thích nó béo hơn thì các bạn cho sữa tươi không đường cũng ngon nữa nha.
Tại vì mình thấy món chiên rồi, kết hợp thêm sữa tươi nữa sợ nó béo quá, nên là mình cho thêm nước. Làm vậy thì mình ăn nó cũng bớt ngán hơn, tại kết hợp với dầu chiên đó. Trộn cho nó phủ đều, không có còn bột khô nữa là nó được à. Đây phần bột mình trộn mình thấy nó ẩm vậy nè, không có thấy bột khô á. Chứ các bạn đừng có trộn cho nó ướt quá là một chút nữa nó nhão nhạt là mình làm khó lắm nha. Dùng tay sẽ nhồi. Bột lúc này nó mềm, nó mịn lắm, nó ẩm tay chứ nó không có bị khô cứng đâu. Vậy thì các bạn chiên ra cái bánh của mình nó mới giòn xốp. Còn các bạn làm mà nó khô quá chiên ra nó bị cứng á. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee á, thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video chọn mua ủng hộ mình ha. Đậy lại chờ 15 phút cho nó nghỉ. Rồi bây giờ quay trở lại. Không cần phải để lâu đâu, 15 phút là được rồi. Các bạn sẽ lấy cái khối bột ra để mình tạo hình luôn. Bột nó ẩm mềm. Cho lên chút xíu bột mì khô nữa ha, để mình dễ cán ra đó. Có thể gập nó lại một chút xíu. Các bạn có thể cán mỏng rồi mình cắt sợi ra cho nó dễ, hoặc là mình xe bằng cái tay luôn, khỏi cần cán cũng được. Làm cách nào thấy tiện thì cứ làm ha. Cán thì mình cắt sợi sợi, còn xe tay thì nó sẽ ra sợi nhưng mà nó đều hơn cắt, mà nó lâu hơn á. Nhớ phủ thêm bột khô thì mình cán nó mới dễ, nó không có bị dính và nó không có bị co bột đó. Khoai tây thì các bạn làm không mình chiên không ăn nó dễ bị sạc mà nó mềm lắm. Rồi bây giờ mình sẽ cắt nè. Còn kết hợp với bột kiểu này các bạn để cả ngày luôn, nó vẫn giòn ngon. Ngon hơn so với mình ăn khoai lang nhúng bột chiên, và ngon hơn các bạn ăn khoai tây mà mình chiên xù. Quét lên trên cái mặt này một ít nước đi để cho nó bám mè ha. Hồi nãy đáng lẽ là lúc đầu mình sẽ phủ mè luôn á, khỏi cần phải phủ nhiều bột khô, nhưng mà hồi nãy là để mè bên cái quên, cho nên là bây giờ phải quét nước nè. Phủ bột khô hơi nhiều á, nó không có bị bám mè. Rắc đều lên. Có thể mình rắc mè hai mặt bột luôn cũng được, hoặc là các bạn rắc một mặt cũng được ha. Rồi mình phải phủ bột khô lên, không có bột khô là nó dính lắm. Sẽ cắt sợi. Cắt cũng hơi lớn chút nha, chứ đừng có nhỏ quá khó chiên lắm á. Mình cắt ra cho nó dài dài vậy nè. Chút chiên nó còn nở ra cái nữa là nó vừa. Cái cọng khoai tây của mình nó sẽ lớn, giống như là mình làm bánh que vậy đó. Đây mình phủ thêm bột để cho nó rời ra từng cọng ha, chút nữa lấy chiên nó dễ, nó không có bị dính chùm lại. Mình làm cho nó hơi dài dài thì mình chiên ra nó mới đẹp. Rồi bây giờ bắt chảo dầu lên, các bạn sẽ lấy cái phần bột này mình đem chiên nè. Dầu vừa sôi nhẹ thôi là các bạn thả bột vô chiên, không có cần phải sôi nhiều quá ha. Để ở mức lửa trung bình để cho bánh của mình nó chín giòn. Đừng có để lửa áp quá, cái phần mè bên ngoài nó dễ bị khét, và bên trong bánh nó chưa có giòn đều. Bánh có bột mì thì mình chiên nó cũng hơi lâu hơn chút xíu để cho nó giòn đều. Lúc này thì mình thấy cái cọng bánh nó cứng này nè. Các bạn xay mình thấy nó cứng tay rồi, cho nó vàng chút nữa. Đây, vậy là được rồi ha. Nó giòn rồi đó, nó vàng vừa mắt mình đó là mình thấy cái bánh nó được ăn ngon rồi. Đừng có để mà nó vàng quá là nó cứng, mà còn nó hơi trắng thì nó sẽ hơi mềm. Kiểu này là mình để cả ngày nó vẫn giòn luôn nè. Bớt lên rồi cái để qua bên cho nó ráo phần dầu, hoặc là các bạn cho vào miếng giấy thấm dầu để nó hút bớt cái phần dầu thừa ở trong bánh, thì các bạn để cả ngày nó không có bị mềm. Bánh càng ráo dầu thì mình ăn nó không có ngấy nè, và cái độ giòn nó được lâu nữa. Một món ăn vặt siêu đơn giản, chỉ với 2 củ khoai tây, 2 chén bột là mình đã có món bánh ngon rồi, cùng với chút xíu đường cho nó ngọt ngọt nữa. 3 nguyên liệu đơn giản mà ăn cực kỳ ngon luôn á. Mình làm ra nguyên một dĩa lớn chản luôn. Làm sẵn vậy nè, các bạn cho vào trong bọc mình buộc kín lại, mình ăn được vài ngày luôn ha. Nó vẫn giòn ngon mà nó thơm nữa. Đó, cái nào cũng giòn hết, bên trong thì xốp, bên ngoài thì giòn tan luôn á.
Các bạn không có sợ là nó bị mềm đâu, chiên càng vàng là nó càng giòn. Thích giòn nhiều thì các bạn chiên vàng, còn thích mà nó giòn vừa thì chiên vậy nha. Ăn ngon lắm, người lớn và trẻ nhỏ gì mình thấy cũng thích hết á. Dễ ăn mà làm cũng không có khó nữa. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.